化元，还我父母魂魄！ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 11, sau khi cùng đằng Hóa Nguyên đại chiến một trận sống còn, Vương Lâm vì bảo vệ linh hồn cha mẹ đã ngã xuống. Lúc này, ở tại không gian kia, khi tư đồn nam hư ảnh dần mờ đi, lớp màng bao bọc cơ thể Vương Lâm theo đó cũng vỡ nát. Cứ thế thời gian trôi qua, cơ thể Vương Lâm bỗng nhiên tỏa ra một vầng hào quang sáng chói, nó liên tục hấp thu toàn bộ linh khí ở nơi đây. Dần dần, khi linh khí đi vào cơ thể, một vụ nổ lớn vang xa làm nơi đây đột nhiên rung động. Sau đó, cơ thể kia bỗng dưng biến mất. Chứng kiến cảnh tượng đó, ở bên ngoài, một cái linh hồn khổng lồ nhìn Vương Lâm nhẹ giọng nói: "Ngươi là thôn hồn mới sao?" Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm sắc lẹm, thần hồn đột nhiên mở ra, vung tay về phía trước, anh ấy liền chấn bay cái linh hồn khổng lồ kia ra xa. Thấy vậy, thôn hồn khổng lồ kia không làm gì, chỉ lặng lặng quan sát Vương Lâm, còn thần hồn của Vương Lâm, anh ấy rất nhanh đã liền thôn phệ toàn bộ du hồn màu trắng ở xung quanh. Lúc này, thần hồn của Vương Lâm liên tục cắn nuốt và thôn phệ, tất cả những gì ở đây đều bị anh ấy hấp thu hết. Thần thức của Vương Lâm càng lúc càng lớn mạnh, linh hồn chi hỏa cũng càng lúc càng đạt tới lực lượng mạnh nhất. Cùng lúc này, ở một nơi khác, một người tên Mã Lương xuất hiện. Chớp mắt hắn ta, những khe nứt không gian đột nhiên lộ ra. Từ trong không gian kia, đột nhiên xuất hiện hai bóng người. Ngay lập tức, anh ấy liền nhận ra hai người kia chính là Hứa Hạo và Cát Dương, hai tên thổ phỉ. Thấy sự xuất hiện của hai người này, Mã Lương cũng liền đưa tất cả của cải của mình cho họ, chỉ mong giữ lại cái mạng của mình. Đáng tiếc, hai tên kia vẫn không tha cho Mã Lương. Một kiếm phóng ra, bọn chúng liền xuyên qua cơ thể Mã Lương, làm anh gần như bỏ mạng. Lúc này, cơ thể Mã Lương yếu ớt nằm dưới mặt đất, sức sống suy kiệt. Thế nhưng đúng lúc này, một cái vết nứt không gian cực lớn lại một lần nữa hiện ra. Sau đó, vô vàn những luồng ánh sáng vàng xuất hiện bên trong không gian này. Dần dần, nó cũng ngưng tụ lại thành hình. Khi toàn bộ ngưng tụ lại, thần thức của Vương Lâm cũng liền hiện ra, luồng khí thế mạnh mẽ tỏa ra nơi này, làm người ta có cảm giác khó thở. Nhìn thân thể yếu ớt trước mắt, Vương Lâm liền nói với Mã Lương mình muốn cái thân thể của hắn. Nghe vậy, Mã Lương yếu ớt, thanh âm vang lên nói: "Ta cái gì cũng đều cho ngươi, chỉ cần ngươi giúp ta lấy mạng toàn bộ bọn chúng." Nghe vậy, thần thức Vương Lâm lạnh lùng nói: "Thành giao." Dứt lời, thần thức của Vương Lâm như thiểm điện liền tỏa ra hào quang, dung nhập vào bên trong cơ thể của Mã Lương. Sau đó, nó liền khiến thân thể của Mã Lương kia tỉnh lại, một tầng hào quang tỏa ra, thân thể kia bàn tay huyễn hóa, sau đó hô lớn nói: "Thần thức, quy!" Dứt lời, ánh vàng lại một lần nữa nổ tung, bao trùm nơi đây lại. Cứ thế, khi ánh vàng kia thu liễm, cũng là lúc thần thức cùng thể xác dung nhập thành công. Thời gian trôi qua, sau khi quá trình dung nhập kết thúc, thân thể Mã Lương trôi nổi giữa không trung chợt mở mắt. Sau đó, hư ảnh đó liền từ không trung rơi xuống làm nơi đây rung động, kinh khí tỏa ra làm nơi đây chấn động kịch liệt. Thở nhẹ một hơi, thanh âm sắc lẹm vang lên quát: "Đằng Hóa Nguyên, Vương Lâm ta đã trở về." Dứt lời, ánh mắt tỏa ra sát ý tràn ngập nơi này. Thời gian qua đi, Vương Lâm hiện tại đã xuất hiện ở tại một nơi khác. Trong khi đang phi hành, bỗng dưng Chu Tử Hồng cùng Lâm Đào, người của Chiến Thần Điện đi tới. Sau đó, người này tưởng kia là Mã Lương, sư đệ của mình. Bởi vậy, hai người liền một đường dẫn Vương Lâm đi tới truyền tống trận. Thế nhưng đang di chuyển, bỗng nhiên Vương Lâm dừng lại, anh ấy nhiều du hồn dò xét thì phát hiện hai kẻ lấy mạng Mã Lương đã bỏ mạng. Bởi vậy, chỉ còn túi trữ vật, nó liền được du hồn đưa tới cho Vương Lâm. Thấy vậy, đám người kia kinh ngạc, người tên Lâm Đào biết Mã Lương đã bị đoạt xá, hắn liền quỳ xuống xin tha mạng, còn Chu Tử Hồng thanh âm vang lên nói: "Tiền bối, ngài đoạt xá Mã Lương lúc đó còn sống hay không?" Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng đáp: "Không." Lúc này, vị nữ nhân kia sợ hãi vô cùng. Cuối cùng, nàng cùng Lâm Đào liền chọn cách đi theo Vương Lâm và làm người hầu hạ. Sau đó, ba người tiến về truyền tống trận và chờ nó mở ra. Trong lúc chờ đợi, Vương Lâm cũng liền tiến hành tu luyện. Cùng với đó, anh ấy cũng bắt đầu khắc chế trận nhãn để có thể giúp mình có thể sống sót ở tại thế giới bên ngoài kia. Cuối cùng, sau một đoạn thời gian chờ đợi, truyền tống trận mở ra, Vương Lâm đem theo cái trận nhãn cuối cùng dính vào trên trán, sau đó phi về phía trước. Rất nhanh, anh ấy đã đi vào bên trong truyền tống trận và thoát ra khỏi chiến trường vực ngoại đang đổ nát kia. Cuối cùng, thân ảnh của Vương Lâm dưới bộ dạng của Mã Lương cùng hai người Lâm Đào và Chu Tử Hồng xuất hiện tại Chiến Thần Điện. Đến đây thì hết tập 12 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.